Rồi ok, xin chào tất cả các bạn nha. Hôm nay thì mình lên cái gầu mổ vịt cho nó rồi nha các bạn. Đây, hành trình mình bơi dài dài đi múc đất lẻ nha. Phà này hơi nhỏ ha. Rồi bắt đầu cặp ở đây thử một gầu cái nha. Đây. Đây mới cặp lên thử thôi nha các bạn. Cái này chắc không có tới đất rồi. Con ít đất à. Đó. Đó, qua bên đây cặp cái nha. Rồi ok, ngon lành các bạn ơi. Đưa qua đây cái nha. Đây. Các bạn nhớ đăng ký like ủng hộ cho mình nha. Rồi lên đại gào các bạn ơi, ngon lành nè. Đây tiếp tục các bạn ơi. Đây thì gầu mổ vịt bên mình vừa làm xong luôn nha. Nay có mấy loại gầu mổ vịt cho mấy con 551 đó nha các bạn. Rồi ôi, cạn cái gạo luôn con kìa. Thấy chưa? Không, gạo mổ vịt mình làm hả cái họng cây tà bá luôn thấy không? Rồi nhốt bánh xích bên trên đúng không? Ôi ôi. Rồi nhóc gạo thấy không? Đó. Ra nguyên cục vuông vuông thấy không? Ôi dính cái gì vậy? Rồi lên rồi đó, để cây cái dừa vậy á. Nè, lịch nó một bạch nè. Rồi vậy là ngon lành đó nha các bạn. Nào cái cục này lên nữa là nhóc luôn này nha. Để các bạn hỏi gầu mổ vịt bên mình hoài nha. Đó, lên rồi đó. Rồi tập cứng luôn đâu.
này gì à ta? Ồ, lá cây dễ dừa, họng vô đất cứng luôn rồi nè. Ôi chào anh, nó trên luôn rồi thấy chưa? Ê, làm chiếc xe rồi. Này dưới 2 ốc nha. Và bữa mình làm cái phà kiểu làm cái phà bự hơn quá, cho 2 con ốc của nó nằm ở dưới luôn nha các bạn. Rồi bơi phà đi về dài luôn nha các bạn ơi. Rồi tạm thời mình đậu ngay chân đây luôn nha các bạn ơi. Đây rất là dài, rất là khủng luôn nha, thấy chưa? Ok không? Đó, nay lên bờ đậu rồi nha. Rồi đây mình quay cái cần lại mình cắm ở dưới mé dưới mương cái nha các bạn. Rồi mình tạm dừng video đây nha, chuẩn bị mình đi lấy xe trái đất ra mình chở nó nha. Chắc dương cái địch qua không được rồi, chắc làm cái ầm quá ta. Rồi ok, tạm thời như thế này nha các bạn ơi. Đậu như thế này lật ăn cám luôn à. Rồi cầm cái gạo ở đây nha. Rồi mình xin tạm dừng video ở đây nha các bạn. Hẹn các bạn ở những video tiếp theo nha.